Xin chào quý cô chú và anh chị khách hàng. Vậy là sau 2 tiếng đồng hồ xuất phát từ phường Sài Gòn, Hằng đã có mặt ngay phường Vũng Tàu, thành phố Hồ Chí Minh. Và ngày hôm nay là một ngày cực kỳ đặc biệt. Ngày 18 tháng 10 2025 khai trương nhà mẫu thấp tầng của Casablanca ở Sun Group ngay tại Vũng Tàu. Và bây giờ hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau đi tham quan căn biệt thự mẫu song lập của Casablanca nha. Ở đây thì chúng ta sẽ có 2 căn, một căn là villa song lập ở bên này 216 m². Diện tích điển hình là ngang 10 và 20 với một tầng hầm, 2 tầng nội với một áp mái. Phía bên kia, phía bên đường bên kia, đây là đường hàng điều này, đường hàng điều 50 m. Phía bên đường bên kia mình sẽ có một căn góc nhà phố townhouse nữa với diện tích là 187 m², với thiết kế là một tầng hầm, 3 tầng nội với một tầng áp mái. Thì hôm nay thì chúng ta mới xem được căn biệt thự này thôi. Bây giờ thì quý cô chú và anh chị cùng với em Hằng đi vào bên trong để mình tham quan cái căn biệt thự song lập góc này nha. Đây là căn villa song lập mẫu với diện tích đất là 216 m², diện tích sàn là 344 m². Bây giờ chúng ta sẽ đi vào bên trong. Đây là khu vực tầng trệt của căn biệt thự. Thì ở đây chúng ta có thể thiết kế làm quán cà phê, làm nhà hàng hoặc là một cái cửa hàng thời trang. Ở đây thì chủ tư thiết kế thành một cái khu vực sinh hoạt cho gia đình. Ở chỗ này sẽ là phòng khách này. Rồi bên đây là khu vực bếp. Hằng thấy có một cái đặc điểm đó chính là căn nhà này có rất là nhiều cửa sổ, ô cửa sổ lớn như thế này. Rồi, bây giờ mình sẽ đi xuống dưới hầm nha. Ở đây chúng ta sẽ có một cái phòng vệ sinh. Chủ tư sẽ có chừa cho mình cái hộp để làm thang máy và cái khu vực để mình làm cái cầu thang bộ để đi lên. Phía dưới này tầng hầm thì chúng ta có thể làm một hầm để rượu, hoặc là chủ tư làm thành một cái quầy bar cho gia chủ, nhìn rất là cá tính. Ở đây là gọi ăn chơi là không tách biệt với thế giới bên ngoài luôn. Phía bên này thì có thể là một phòng cho người giúp việc. Thiết kế, trời ơi, rất là nghệ thuật luôn. Hằng mê cái tầng hầm này quá. Đây sẽ là cái phòng hầm rượu. Chúng ta có thể ngồi đây để vừa uống rượu. Trên đây thì hát karaoke này, coi phim. Hôm nay là cái ngày đầu tiên khai trương căn biệt thự mẫu cho nên có rất là nhiều khách hàng đến tham quan. Vừa rồi chúng ta mới đi tham quan cái hầm của căn biệt thự này. Bây giờ chúng ta sẽ đi lên trên tầng 1 và tầng 2. Ở trên này thì mình được tách ra làm thành 2 phòng ngủ. Bên đây sẽ là một phòng. Cái này mà muốn còn bên đây là luôn. Đó, ở bên kia mình nhìn được cái dạng nhà phố sao heo rất là đẹp luôn. Kéo bao giờ thế à?
Đây sẽ là một cái phòng tắm có rất là nhiều khung cửa sổ. Nhìn cái phòng tắm này nó rất là sáng. Đẹp quá. Bên này thì mình sẽ có thêm một phòng ngủ nữa này. Thì ngoài cái việc là ở tầng dưới mình có thể làm kinh doanh, tầng 2, tầng 3 trở lên gia đình có thể là nơi để mình dùng để ở, hoặc là làm homestay. Thiết kế của cái tầng ở trên này thì 2 phòng thì mỗi phòng đều có ban công riêng rất là rộng luôn. Những cái khu vực ban công, cái lan can ở ngoài thiết kế rất là nghệ thuật luôn. Ở trên đây chúng ta cũng sẽ có 2 phòng, một phòng lớn với một phòng cho bé nhỏ. Phòng này cũng sẽ có cái khu vực cửa đi ra ngoài ban công. Thôi, đẹp quá à. Anh cực kỳ ấn tượng luôn, những cái decor từ tranh, đồ vật trang trí decor chủ tư làm nhìn phong cách rất là Pháp, rất là Tây Ban Nha. Sau chúng ta có thể tham quan được cái căn nhà mẫu ở nhà phố ở bên kia. Đây, phía dưới này, anh đi lại đây một chút xíu. Phía dưới này của mình chính là cái đường hàng điều này. Đường này có lộ giới là 50 m, thì những cái căn mà nằm trên trục đường hàng điều này có cái giá trị rất là lớn. Ở đây thì chúng ta sẽ có 2 tuyến đường rất là quan trọng. Đầu tiên là cái trục đường hàng điều này. Thì trục đường hàng điều này sẽ cách 3 trục đường chính của thành phố Vũng Tàu luôn. Đó là đường 3 tháng 2, đường 2 tháng 9 và đường 30 tháng 4. Thì trong đó đường 3 tháng 2 sẽ là cái đường mà có cái du lịch phát triển nhất. Đây, những cái căn nhà phố biệt thự nằm ở 2 cái dọc của cái đường hàng điều này thì giá trị cực kỳ giá trị luôn. Hiện tại thì Hằng đang có một căn ở C10 ở căn biệt thự Song Lập. Sẽ để trên màn hình để quý anh chị chúng ta xem cái thông tin của căn này nha. Tiến độ quý anh chị chúng ta có thể thấy xây rất là nhanh luôn. Sun Group bắt đầu thi công dự án Blanca City là từ hồi tầm tháng 4 năm nay á. Đến hiện tại là khoảng tầm 5 đến 6 tháng rồi. Mà tiến độ thi công ta nói phải rất là nhanh luôn. Và cái khu vực ở ngay công viên thì ở những cái hình mới mà Hằng cập nhật ấy, chủ tư đã đưa những cái ống nước vào để bắt đầu là lắp ráp để có thể kịp vận hành cái công viên vào tháng 2 năm 2026. Mấy bạn đi kéo dạ đi xong là kéo sau đó là đập cái cánh cửa kia. Dạ ok, vậy con kéo để lại. giấy đi, xong bắt đầu mình làm xong cái đây, bên đây sẽ là một phòng thiết kế là cho các bé nhỏ trong gia đình. Nó kiểu cùng mấy cái bạn này là xem được nhau nhất rồi đấy. Dạ rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi xuống phía bên dưới, bên ngoài của căn biệt thự này để Hằng chia sẻ thêm một số thông tin về sản phẩm cũng như là cái lộ trình sắp tới của chủ tư, và cũng như là một số câu hỏi mà trong quá trình Hằng có đăng tải những cái video trước á, thì rất là nhiều cô chú anh chị liên hệ đặt những câu hỏi, thì trong video này Hằng sẽ cũng giải đáp luôn. Đẹp quá. Anh đi vào trong quay cái lúc mà đang còn vắng người ấy. Có thể tuần sau khi mà cái căn nhà phố kia khai trương mở cửa thì Hằng sẽ lại quay lại một lần nữa lúc mà đang còn vắng người để quý anh chị chúng ta dễ hình dung hơn. Ở ngay cái cửa của chúng ta, ngay cái hành lang đi xuống cũng có những cái khung ô cửa như thế này, khiến cho căn nhà mình rất là sáng.
Bây giờ mình sẽ đi ra ngoài Hằng chia sẻ một chút xíu thông tin nha. Bây giờ Hằng sẽ quay hết một vòng bên ngoài của cái căn biệt thự này. Đây là một căn biệt thự góc. Chúng ta, quý cô chú anh chị, chúng ta xem cái căn biệt thự góc rất là đẹp luôn ạ. Đây. Nhìn ở trên thực tế đẹp hơn rất là nhiều so với cái hình phối cảnh luôn quý cô chú anh chị ạ. Thì cái căn biệt thự này của chúng ta, nhìn cái lớp sơn ở bên ngoài là một cái lớp sơn màu trắng tinh, hơi hơi kem một chút xíu, và lớp sơn này rất là đặc biệt. Ở đây là lớp sơn theo cái thiết kế thâm minh, tức là thiết kế kiểu giống như là dạ cổ ấy, là sơn như vậy 5 lớp mà mỗi ngày mình chỉ sơn được 2 mét thôi. Và cái lớp sơn này thì theo thời gian nó sẽ tạo nên cái hiệu ứng giúp cho cái căn nhà của chúng ta giống như là nó đang ở một cái ở trên một cái đường bờ biển, mà cái nhà của mình cũng đã trải qua hàng trăm hàng ngàn năm rồi. Đó là về cái lớp sơn. Tiếp theo là chúng ta thấy những cái mái vòm ở ngay cửa, nhìn thiết kế rất là chi tiết, rất là kỹ luôn. Rồi những cái mái vòm, rồi cái mái ngói của mình là theo cái hình uốn lượn sóng. Đó là cái chất liệu là mái ngói nung, được sắp xếp theo những cái tông độ giúp cho căn nhà của chúng ta nhìn vào giống như là một căn nhà cổ vậy. Ôi, nhìn rất là nghệ thuật, rất là đẹp luôn ạ. Ok, bây giờ mình sẽ di chuyển qua cái căn biệt thự kế bên để mình cùng nhau đi xem nha quý cô chú anh chị. Thì khi mà đi đến dự án á, quý anh chị chúng ta muốn đi tham quan thực tế cái hộ mẫu thì mình sẽ tham quan thực tế ở trong theo gallery luôn. Rồi còn muốn tham quan cái biệt thự ở đây thì mình sẽ phải đăng ký, sau đó có xe túc túc di chuyển chở mình ra đây. Đây. Tiếp theo đây sẽ là một căn biệt thự song lập. Thì khi mà bàn giao á, chủ tư sẽ hoàn thiện mặt ngoài y chang như thế này. Đó, hoàn thiện lớp sơn cũng như là tiểu cảnh ở phía trước, hoàn thiện cả mái ngói và cả cửa như thế này luôn. Còn khi ở bên trong á, thì sẽ là hoàn thiện thô, nhưng mà có sơn cả tường xi măng ở như thế này luôn. Mình có hoàn thiện cái phần hầm sơn thế này. Ở đây thì chúng ta sẽ không có cái thang bộ nha, chủ tư họ sẽ có chừa những cái ống để cho mình thiết kế cái thang máy. Đây thực tế sau này khi mà bàn giao nhận nhà, chúng ta sẽ nhận nhà một căn biệt thự như thế này, là có hoàn thiện bên ngoài, và hoàn thiện bên ngoài và thô ở bên trong như thế này. Dạ, rồi bây giờ thì em Hằng sẽ chia sẻ thêm một số cái thông tin về sản phẩm của chủ tư. Thì đợt vừa rồi chủ tư đã mở bán giai đoạn 1 là căn hộ B1, B2, B3 và khoảng 400 căn thấp tầng. Thì trong đợt hiện tại á, là sẽ mở bán, hiện tại thì đang nhận booking cho giai đoạn 2 là tòa tháp B6 và B7, cũng như là cái phân khu thấp tầng ở giai đoạn 2. Thì Hằng có nhận được một số cái câu hỏi, đó là quý anh chị chúng ta đang thắc mắc là không biết cái tòa tháp B6 và B7 có cái điểm gì khác biệt so với B1, B2, B3 hay không. Thì bây giờ Hằng sẽ chia sẻ cái thắc mắc đó luôn. Đó là tháp B6 và B7 thì chúng ta sẽ là bàn giao cao cấp hơn, mình có cái hoàn thiện mặt ngoài nhìn sẽ cứng cáp theo kiểu của cánh buồm của Pháp. Cái căn nhà thiết kế của mình nó sẽ có cái phần ban công nhô ra, giúp tối đa cái tầm view, cũng như là số lượng căn trên một mặt bằng tầng mình sẽ ít hơn. Và mình sẽ được là có cái đơn vị vận hành quốc tế, vận hành cho thuê cố định, hợp đồng thuê ký trong vòng 10 năm. Thì cái phần mà lợi nhuận từ cái việc mà vận hành cho thuê đó thì chúng ta sẽ tính như sau. Chúng ta sẽ bằng là cái tỷ lệ cái lợi nhuận chủ tư chi cho mình á, thì sẽ bằng cái tỷ lệ doanh thu, cái tỷ lệ là từ 25 đến 35%, nhân với lại tổng doanh thu của Sun Group thời điểm đó. Rồi sau đó nhân với cái tỷ lệ mà giá trị hợp đồng mua bán của căn nhà chúng ta, trong cái tổng số giá trị hợp đồng mua bán của quỹ căn mà vận hành ở thời điểm đó.
Thì với căn ở tháp B6 và B7, với các căn studio 1 phòng ngủ, 2 phòng ngủ, thì trung bình cái mức giá phòng cho thuê mà chủ tư tính sẽ là 2,5 triệu một đêm, và cái tiền lợi nhuận Kích sẽ chi trả vào 2 kỳ, đó là cuối tháng 6 và cuối tháng 12 hàng năm. Như vậy trong vòng 10 năm sẽ có tặng cho khách hàng là từ 30 đến 40 đêm nghỉ. Nếu như mà quý anh chị chúng ta sử dụng cái đêm nghỉ đó thì cái bảng dòng tiền lợi nhuận chia ra Hà sẽ để trên màn hình của căn 1 phòng ngủ, căn studio, căn 2 phòng ngủ. Nếu như mà chúng ta sử dụng cái đêm nghỉ thì cái lợi nhuận sau khi mà trừ chi phí nó sẽ dao động cái năm đầu tiên là khoảng 3,6 đến 4%. Còn nếu mà chúng ta không sử dụng đêm nghỉ và để cho chủ đầu tư vận hành luôn 30 40 đêm nghỉ đó thì cái phần lợi nhuận trên cái số vốn mà mình bỏ ra hàng năm mình thu trong cái năm đầu tiên sẽ lên đến 5%. Dạ, hiện tại thì em Hằng đang có mặt ở ngay đường Hàng Điều luôn, một con đường có lối giới 50m, cũng là trục đường chính của dự án. Thì sau này chủ tư sẽ biến nơi đây thành một cái cung đường hoa, có những cái loại hoa châu Âu là hoa Việt Nam rất là đẹp. Rồi hướng đằng kia như quý anh chị chúng ta đang thấy, ở ngay vị trí mà cái đèn xanh đèn đỏ thì sau này sẽ là một cái cổng chào đi vào bên trong dự án. Còn cái đường mà cắt ngang cái đường Hàng Điều này sẽ là đường 3 tháng 2. Thì từ đường 3 tháng 2 nếu mà mình di chuyển hướng xuống phía bên dưới này thì sẽ đi quốc lộ 51 đi về Sài Gòn. Còn di chuyển hướng trên này thì mình sẽ đi về trung tâm của thành phố Vũng Tàu. Thì đi khoảng tầm 15 phút là mình sẽ đến ngay cái quảng trường Cờ Đỏ hoặc là tượng Chúa Kitô, hay là đi ăn lẩu cá đuối hải sản. Rồi ở đây thì chúng ta sẽ có phía bên này, hiện tại Hằng đang ở vị trí này là giai đoạn 1 luôn. Thì giai đoạn 1 mình sẽ có là nhà phố, biệt thự song lập, biệt thự đơn lập. Đây, phía bên này thì sẽ là các căn nhà phố với kích thước điển hình là ngang 7,5, dài 20. Có kết cấu là 1 tầng hầm, 3 tầng nội và 1 áp mái. Trong giai đoạn 1 thì các căn nhà phố này có mức giá bán là từ 18 tỷ, giá chưa gồm thuế phí và chưa trừ các ưu đãi. Dạ, còn phía bên này thì sẽ là các căn biệt thự song lập với kích thước điển hình là ngang 10 và 20. Kết cấu là 1 tầng hầm, rồi 3 tầng nội. Các căn biệt thự song lập này thì cái mức giá bán trung bình sẽ khoảng tầm từ 24 tỷ, giá chưa gồm thuế phí và chưa trừ các ưu đãi. Tiếp theo sẽ là các căn biệt thự đơn lập với kích thước là ngang 14 và 20. Với mức các căn biệt thự đơn lập đó thì sẽ gần bên công viên nước hơn, gần ngay cổng chào của công viên nước. Giá bán trung bình là khoảng tầm 40 tỷ một căn. Với các căn thấp tầng thì trong giai đoạn 1 thì chủ tư sẽ có những cái chính sách ưu đãi dành cho khách hàng từng sở hữu bất động sản của Sun Group nè, rồi chương trình ưu đãi tặng phí quản lý nè, chương trình ưu đãi khi mà thanh toán theo phương thức thanh toán nè, kiểu như thanh toán nhanh, thanh toán theo tiến độ. Tháng 2 2026 sẽ cho vận hành công viên nước Sun World. Lúc đó là cái khu đô thị biển của chúng ta sẽ đón một lượng khách du lịch rất là đông, rất là lớn. Sau đó thì tháng 10 năm 2026, chủ tư sẽ cho bàn giao các căn biệt thự, các căn nhà phố song lập rất là đẹp, sở hữu một căn biệt thự, một căn villa sổ hồng, sở hữu lâu dài mà sát mặt biển mà lại làm đẹp như Sun Group. Và đó là một số chia sẻ của em Hằng đến quý cô chú và anh chị. Và ngày hôm nay thì chúng ta đã đi tham quan thực tế cái căn biệt thự, bây giờ đến các sản phẩm ở tại khu đô thị Malacca City thì hãy liên hệ với Hằng để Hằng hỗ trợ nha.